Bây giờ mới thấy chơi chim cũng thú vị phết. Sao nó không lộn nhỉ? Bây giờ lúc mình quay nó không lộn. Phết. Đau. Chiều nó. Lại ra nè. Đòi chơi đấy. Nhưng vẫn không lộn. Đấy. Ok. Làm lại phát nữa nào. Đi ra. Làm lại phát nữa nào. Nhìn nhau đắm đuối. Đúng rồi, chưa đấy. Có vẻ không khát. Không khát hả? Đấy.